ba cánh này ấy, thì các bạn chuẩn bị cho mình một tờ bìa cắt tông nhé. Nếu mà loại dày ấy, như thế này thì các bạn chỉ cần một tờ thôi. Còn loại mỏng thì các bạn nên làm 2 miếng và dính vào nhau nhé. Còn đối với hình tròn này thì mình sẽ tạo một cái hình tròn nhỏ hơn ở phía bên trong này. Sau đó thì mình sẽ chia ba cánh thật là đều cho cái boomerang này. Bởi vì sao? Bởi vì cái boomerang nó cần một cái sự cân bằng ấy, thì nên là các bạn cần phải chia làm 3 sao cho nó thật là đều. Đấy. Thì về cách chia sao cho nó đều ấy, thì các bạn lấy cái bán kính vào cái đường tròn nhỏ này, tròn này. Sau đó các bạn lấy một điểm bất kỳ ở trên cái vòng tròn này và mình đánh dấu ở đây. Đó. Tiếp tục làm như vậy với bên này. Như vậy là mình đã tạo được 3 cái điểm cân bằng ở đây rồi. Đó chính là điểm này, điểm này và điểm này nữa. Đó. Sau đó các bạn nối lại với tâm thôi, nối lại với cái đường tâm của mình. Các bạn thấy cân chưa? 1, 2 và 3. Như vậy là mình đã tạo xong cái phần khung cho cái phần cánh này rồi. Bây giờ mình sẽ cắt rời miếng này ra. Như vậy là mình đã cắt xong 3 cánh cho cái boomerang này. Bây giờ để tạo cho nó một cái độ mềm mại ở đầu cánh nhé, thì các bạn có thể tự vẽ ở đây. Thêm một cái bước nữa là các bạn tạo cho mình một cái vòng tròn nữa ở đây. Đó. Đều cả 3 cánh. Thì tại sao lại làm như vậy? Làm như vậy để mình cân bằng 3 cánh này
khi mà mình muốn cho nó bay được ấy thì các cánh của nó phải có độ vát giống như cánh quạt đấy. Đấy, thì mình sẽ làm một cái độ vát của nó ở cánh này này, tay mình cầm như thế này thì mình sẽ làm ở góc này này, góc bên này, góc bên này và góc bên này. Đấy, mình sẽ làm luôn cho các bạn xem nhé. Như vậy là mình đã hoàn thành rồi đấy. Bây giờ mình sẽ trang trí cho